Xin chào quý vị. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng phần mềm để kết nối với inverter. Thì hãng Mitsui họ phát triển các cái dòng inverter của họ, và họ cũng có một cái phần mềm để mà kết nối inverter, cấu hình cũng như cài đặt hay là giám sát inverter. Thì dưới đây thì mình sẽ lấy mẫu một con biến tần mã là E740. Cái mã nó là E740. Con này nó đã con này bị cũ và bỏ. Thì mã là E740 ha, 3 kg 7, công suất là 3 kg 7 cho mình có điện vô. Thì cái dòng E thì nó sẽ có trọng mini USB là dùng để kết nối với máy tính. Mình sẽ bật điện nó lên. Thì bật điện nó lên thì bây giờ trong con biến tần này đã cài một số thông số gì đó thì mình chưa cần quan tâm. Hiện tại là nó có thông số cài đặt khác với mặc định của nhà sản xuất rồi. Một số cái là người ta đã cài. Mình cắm cái cáp mini USB vào thì một đầu là mini USB này, các bạn có thể mua ở các cái tiệm điện thoại. Đây, một đầu nó hình theo nhỏ nhỏ, và một đầu là USB. Thì mình cắm vào máy tính. Thì sau khi cắm vào máy tính á, thì máy tính các bạn phải cài cái gói hỗ trợ cái phần mềm của Mitsui. Thì Mitsui thì các bạn cài cái phần mềm để kết nối với các dòng inverter thì các bạn cài phần mềm là FR Configurator này, Configurator 2 này, và mình sẽ vào Manager. Thì khi mà các bạn cài đầy đủ các phần mềm của Mitsui thì nó sẽ có cái cáp cắm vào kết nối. Thì ở đây nó báo là Mitsui E700 này, USB controller, tức là đã được kết nối với cái con biến tần E700. Thì bỏ đây, cái này là mình làm thử ha, rồi mình xóa đi. Rồi thì bây giờ mình sẽ thử mở phần mềm này lên. Mở phần mềm lên. Sau khi mở phần mềm lên thì nó hiện ra cái bảng như thế này. Thì các bạn sẽ tạo dự án mới ha. Nhấn vào tạo dự án mới. Còn nếu các bạn cắm mà không nhận cái này thì không thể kết nối được nha. Không nhận cái driver nó nhận vô á, thì các bạn kiểm tra lại cáp hoặc là cái bo điều khiển của con biến tần của bạn bị hư, hoặc là bạn chưa cài driver thì các bạn tìm phần mềm cài. Rồi trong này bạn chọn kết nối là USB ha. Nó có một số cái chuẩn kết nối này, nhưng mà mình chọn là USB tại vì nó là USB. Rồi thông qua, có thể kết nối thông qua màn hình GOT này, hoặc là BLC này, hoặc là một số cái thiết bị khác ha. Nhưng mà ở đây thì mình kết nối trực tiếp nên là mình không chọn. Rồi ở chỗ này phần model thì chúng ta sẽ chọn vào cái model, đúng cái model của cái con của mình. Thì ở đây nó có một số cái model như là A820 này, A840 này, A860, một số dòng ha. Rồi rất là nhiều dòng ở đây, dòng A8 này, dòng AB, dòng B này. Dòng B này thì ít thấy sử dụng ha, BH gì đó. Dòng CS cũng có, dòng E, dòng E8, dòng F8, dòng A3720. Thì mình ở đây mình dùng là E740 chứ không phải là A740 ha. Dòng D cũng có này. Dòng E4740 là cái của mình đang cần này, mình chọn ha. Rồi ngoài ra nó còn có một số loại dòng F7 nữa, dòng E7 2.
Rồi mình chọn là E740 ha. Ngoài ra, ngoài các dòng này thì cái phần mềm này không hỗ trợ các dòng khác ha. Ngoài cái bảng này mình chỉ có dòng này thôi. Rồi cái công suất thì 0.4 hay là mình chọn 3.7 ha, nó có nhiều dạng công suất. Rồi mình sẽ nhiêu đấy thôi, rồi mình kết nối. Ok. Rồi sau khi kết nối rồi á thì các bạn bấm vào cái chỗ mà online hay offline này. Đó, chọn online. Online thì các bạn có thể là monitor ha. Cái này là các bạn có thể chọn là monitor để xem cái có thể xem I/O này, hoặc là xem đồ thị này, hoặc là xem các cái giá trị monitor. Thì ở đây mình có 20 giá trị monitor sẵn ở đây và mình sẽ giám sát. Bây giờ mình có thể bấm cái này là sẽ ngắt kết nối này, nó sẽ là không có. Còn nếu mà bấm vô cái này thì nó sẽ hiển thị lên. Hiện tại là điện áp điện áp mở ra hả, cái này là điện áp. Cái đây là một số cái thông số bên trong ha. Bây giờ chúng ta sẽ thử chạy xem tần số vàng này nó có chạy không ha. Mình sẽ lấy một cái sợi dây mình kích chạy luôn ha. Mình đấu là chân SD và chân SD hả? Đó, mình chọn vào chân SD và chân STF đi ha. Bạn thấy nó chạy lên không? Tần số 50 Hz rồi đó. Các bạn thấy tần số 50 Hz và điện áp vào ra. Mình có thử tắt này, tần số nó giảm xuống này. Đó, như vậy thì nó đang giám sát được các thông số của con cái tầng này. Rồi, ngoài ra thì nó có một cái tính năng rất hay nữa là lock cái parameter ha. Thì ở đây mình có thể chọn hồng parameter list này. Rồi ở đây thì cái này là cái bảng thông số cài đặt map min ha, và các cái giá trị bên trong nó có thể cài, nhưng mà ở đây thì nó chỉ là cái bảng thôi. Còn con biến tầng này bao nhiêu thì chúng ta có thể là chọn read. Ví dụ như bây giờ muốn đọc thông số nào mình chọn tới cái dòng đó. Ví dụ muốn chọn uptime là parameter là B07 thì chúng ta chọn là read. Yes. Nó sẽ hiện một cái thông báo là cái con inverter của mình mình đang kết nối khai báo là 3,7 kW, nhưng mà thực ra nó đang kết nối với một cùng inverter chỉ có 1,5 kW thôi. Thì cái này là vì sao? Cái này thì con này nó đã bị người ta thay cái bo điều khiển của con E720 1,5 kW vào, tức là cái bo điều khiển hiện tại trên đây là không phải của riêng của con này. Con này đã bị thay bo điều khiển, nên nó hỏi bạn có muốn đọc hay không, bạn có muốn tiếp tục đọc hay không, thì mình chọn là yes. Nó đọc cái thông số đó ra là nó đang là 5 giây ha. Cái đây là đọc thông số nào thì đọc riêng thông số đó. Còn nếu các bạn muốn đọc hết thì cái chọn là batch drill là nó sẽ đọc hết. Đó, nó sẽ đọc tất cả parameter rồi xuống luôn. Đó, và nó báo là có một cái lỗi gì đó, lỗi hiển thị nó có một cái lỗi gì đây, lỗi điện áp, giống như là điện áp không rõ, nhưng mà nó đã cái này nó đang có một cái lỗi. Thì các bạn chọn close hết, mặc dù ở ngoài nó không phát hiện lỗi nha, thì mình close đi ha, không sao. Rồi, và ở đây tất cả các thông số đã được hiển thị, thì hầu hết là mặc định, nhưng mà có một số thông số đã bị thay đổi. Mình có thể xem được thông số nào đã bị người ta cài thay đổi ha. Cài rất là nhiều thông số đã bị thay đổi rồi. Và bây giờ chúng ta có thể thay đổi thông số. Ví dụ như bây giờ chúng ta sẽ thử thay đổi thông số B117 là địa chỉ Modbus của nó ha, đang cài bằng 2 thì mình chuyển qua bằng 3 xem. Bằng 3, sau đó là các bạn như thế này thì nó vẫn chưa có lưu, bạn write xuống. Write này là write mỗi cái B117 thôi.
Còn nếu bạn chọn là pass write là nó sẽ write hết tất cả các cái thông số của con này một lần luôn, là nhiều tổng hết. Rồi nó hỏi là phát hiện ra các cái bo điều khiển khác loại 3 kg 7 thì nó đang 1 kg rưỡi, thì các bạn có muốn tiếp tục write hay không thì chọn là yes. Rồi sau khi write rồi mình có thể thử read lên ha, read lên đọc hết lại xem cái B117 nó đã trở thành 3 chưa. Lâu đây rồi, nó thành 3 rồi đó. Và giả sử nó có một vấn đề hay các bạn hay bị thường chúng ta hay bị là ví dụ như cài B79 này mà bằng 2 đây, rồi write xuống, rồi sau đó là chúng ta sẽ cài một thông số khác, ví dụ cài thông số B180 này, chọn mình cài thông số là 96 đây ha, 96 rồi mình write xuống. Nó báo là xảy ra một cái lỗi là không thể write xuống, vì lý do là nó y như cái mình cài tay cũng vậy. Khi mình write này nó báo cái lỗi đó, rồi mình close này, xong mình read lại, mình đọc lại, mình đọc xem cái B118 nó đã được ghi chưa, thì nó không ghi được, nó không ghi được và nó trở về 192 192 thì là vì sao? Là vì B79 này chúng ta không chọn nó có thể write được, thì khi chọn chế độ write được là chế độ 1 và chế độ 3, thì mod 1 và chế độ 3 thì mới write được, thì chọn là mod 1 và write nó vào B79 trước, sau đó mới thay đổi con này lại 96 ha. Rồi write con này vào, rồi chúng ta viết lại hết. Thì cái này là nó y như mình cài tay thôi chứ không có gì hết, nhưng mà nó cho phép chúng ta cài một lần, hoặc là chúng ta có thể đó, nó viết lại 96 nè, và chúng ta có thể là lưu cái dự án này lại để sau này chúng ta có thể cài một cái biến tầng khác ha. Chúng ta sẽ lưu là tên inverter ha, shop ha, Mitsu PC shop. Rồi chúng ta sẽ thử thoát dự án này ra, và đây nó đã lưu ở bằng một cái file này đó, và chúng ta chỉ cần giữ file này thôi. Và giả sử bây giờ chúng ta sẽ thoát hết ra, và bây giờ vào phần mềm lại, chúng ta sẽ vào cái phần mềm lại và chúng ta sẽ log ra. Bây giờ chúng ta thử không kết nối vào cũng biến bằng, sẽ rút dây ra ha, chúng kết nối ra. Rồi chúng ta sẽ thử open cái dự án đó ra nè, inverter Mitsu shop này, chúng ta open ra và chúng ta sẽ xem parameter. Thì cái gì nó lót hết dự án cũ, mặc dù chúng ta không kết nối nó vẫn có thông số. Khi chúng ta kết nối vào một miếng bằng khác, chúng ta có thể write cái này vào ha. Ví dụ như giờ chúng ta sẽ thay đổi một cái thông số nào đó đi ha. Thông số chúng ta có thể thay đổi một thông số nào đấy, thì thông số time đi ha. Time thì chúng ta có thể sửa lại 3 giây đi ha. Rồi sau khi sửa rồi thì ta sẽ kết nối vào con này. Sau đó chúng ta chọn cái online này để kết nối, và chúng ta sẽ write tất cả thông số này xuống. Write hết xuống. Và dĩ nhiên là nó sẽ báo thông số mới của mình. Nó báo là không thể write. Write được rồi. Rồi chúng ta sẽ xem lại là
cái B79 bằng bao nhiêu. Nếu mà vừa rồi mình để B79 là bằng có thể write là bằng 1 là có thể write được rồi. Vậy thì chúng ta sẽ viết lại xem. Rồi chúng ta sẽ xem lại là đó, nó bằng B7 bằng 3 này, và chúng ta có thể bấm trên phần mềm trên inverter để xem B7 đó, nó bằng 3.0, tức là bằng 3 đó. Như vậy là chúng ta đã write nó xuống thành công ha. Rồi như vậy thì chúng ta đã kết nối được và xử lý bằng phần mềm đối với biến tần ha. Như vậy thì chúng ta có thể hoàn toàn có thể lưu những cái thông số của cung biến tần. Ví dụ như một số máy chạy tính năng đặc biệt thì các bạn có thể lưu thông số lại ha. Để sau này dành lỡ nó có hư thì các bạn chỉ cần write vào là xong ha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau ha. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và share giúp mình nhé. Xin chào.